Đây một loại kem dưỡng ẩm da mà mình à, muốn giới thiệu cho các bạn mà đang tìm một loại kem mà vừa dưỡng mặt được mà vừa dưỡng body được trong mùa đông này nha. Kem dưỡng thể dành cho da khô và rất khô này, được phát triển bởi các chuyên gia chăm sóc da. Công thức dạng kem không gây bết dính với sự kết hợp của ba ceramide thiết yếu và hyaluronic acid giúp cấp khóa ẩm này, duy trì phục hồi hàng rào bảo vệ da, cơ thể và mặt nha. Cách sử dụng này: sử dụng hàng ngày và thời điểm da cần cấp ẩm, nghĩa là bạn thấy mà khô thì sẽ cấp ẩm, ví dụ như một buổi sau khi rửa mặt và buổi sáng và buổi tối. Phù hợp cho người lớn, trẻ em và trẻ sơ sinh luôn, từ 2 tháng tuổi trở lên nhé. Không hương liệu nào, không gây bí tắc lỗ chân lông, không gây kích ứng. Đây là top 1 sản phẩm chăm sóc da dưỡng ẩm nha. Top 1 của Mỹ, đây là cái chất kem của em đó nha. Đây nha mọi người nha. Đây.